Ma'am, are we doing this like right and then left for third speed? Or is this tattadu, then right and left, then tattadu again? Right only, right? Namaskar. Welcome to this lesson of Learn Bharatnatyam. In today's lesson, we are going to learn different combinations of tattadu and nattadu. Now make sure that you have learned the tattadu separately and nattadu separately in order to combine them and practice it together. We have made part 1 as well, which has a different combination. So if you have not checked that, I will link the video in the description box below as well as on the left hand side on the iCard. You can check that. In today's video, my online students are going to help us demonstrate all the combinations. So let's begin. Let's do the fourth combination. For the fourth combination, we are going to use the tattadu fourth for the first beat. So, they, tat, ta, they, tam, this one. Then for the nattadu, we are going to use a third nattadu in the second speed, which is tayyum, tat, tayyum, ta, tayyum, tat, tayyum, ta. For the third speed, we are going to make the combination of both. So, tat, ta, tam, tat, ta, tam, tayyum, tat, tayyum, ta, tayyum, tat, tayyum, ta. And then we are going to repeat tat, ta, tam. And then complete the left side, tayyum, tat, tayyum, ta, tayyum, tat, tayyum, ta. Okay? Ta, ta, ki, tat, ta, tam, tat, ta, tam, tat, ta, tam, tat, ta, tam. Kít tịch tịch kít tây dụng tịch tịch tây dụng tọ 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 cái này cái tây tịch tọ tây tịch tọ tây tịch tịch tọ tây tịch tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây tịch tịch tọ tây tịch tọ tây tịch tịch tọ tây tịch tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây tịch tịch tọ tây tịch tọ tây tịch tịch tọ tây tịch tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây tị đất tọ tây tị tọ tây tị đất tọ tây tị tọ tây dụng tịch tịch tây dụng tọ tây tịch tây tọ. The fifth combination starts with tattadu fifth in the first beat. So tây ya tây tam. This is the fifth one. Then we are going to switch it in the second speed with nattadu second, which is tayyum tat tayyum ta tayyum tat tayyum ta. Now we are going to combine the tattadu fifth and nattadu second. Tayya tay tam tayya tay tam tayyum tat tayyum ta tayyum tat tayyum ta, and repeat on the right. Tayya tay tam tayya tay tam tayyum tat tayyum ta tayyum tat tayyum ta, like that. So in this third speed, we are going to do this combination. Shall we do that? Okay. Ta ki tay ya tay tam tay ya tay tam tay ya tam tay tam. Kít tịch kít tây dùng tịch tây dùng tọ tây dùng tịch tây dùng tọ tây dùng tịch tây dùng tọ tây dùng tịch
தையும் தா கிடுதிக்கு தையா தையா தை தை தாம் தையா தையா தை தை தாம் தையும் தத்த தையும் தா தையும் தத்த தையும் தா தையா தையா தை தை தாம் தையா தையா தை தை தாம் தையும் தத்த தையும் தா தையும் தத்த தையும் தா தையா தையா தை தை தாம் தையா தையா தை தை தாம் தையும் தத்த தையும் தா தையும் தத்த தையும் தா தையா தையா தை தை தாம் தையா தையா தை தை தாம் தையும் தத்த தையும் தா தையும் தத்த தையும் தா தா. Next one is Tattado sixth. So we are going to do the first speed as Tattado sixth. So tai, tai, tat, ta, tai, tai, tam. In first speed we are going to continue this. For the second speed we are going to use the Nattado first. So taiyum tat tat taiyum ta taiyum tat tat taiyum ta. Okay. Now for the third speed we are going to make the combination of it. So tai tai tat ta tai tai tam tai tai tat ta tai tai tam taiyum tat tat taiyum ta taiyum tat tat taiyum ta, and then we are going to repeat. Okay. Ki ta ta ki tai tai tat ta tai tai tam tai tai tat ta tai tai tam tai tai tat ta tai tai tam tai tai tat ta tai tai tam. Kích tật tật kích tay dùng tật tật tay dùng tọ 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 cái gì cái tay tật tọ tay tay tọ tay tật tọ tay tay tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ tay tật tọ tay tọ tay tật tọ tay tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ tay tật tọ tay tọ tay tật tọ tay tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ tay dùng tật tật tay dùng tọ ta. I hope that this video is helpful for you. If it is, do share it with your dancer friends. I will see you in the next lesson. Until then, keep dancing.